ta đi khắp thế gian, hỏi tìm đâu sự thật. Thế gian vội trả lời: ta nào biết nơi đâu. Bởi tận thẳm rừng sâu cũng có nhiều thú dữ, dưới sâu đáy biển xanh cũng nhiều loài ăn thịt. Đời ai nào có biết. Hiểm ác ở miệng mình, chỉ cần bạn muốn tin, một lời trêu cũng thật. Mấy ai ghét đường mập, mấy người ghét hơn thua. Miễn lòng bạn thấy vừa, thấy đủ là sẽ đủ. Còn đời đâu biết đủ, cũng không biết chánh tà, thì chẳng ở đâu xa. Sự thật kia là bạn, người giúp khi hoạn nạn. Nghĩa kia tựa Thái Sơn, chỉ cần bạn vô ơn, cuộc đời kia sẽ bạc. Còn nếu tâm an lạc, cuộc sống sẽ bình yên. Một thoáng chút buồn phiền sẽ tan thành bọt biển. Đời cho nhiều nguy biến, chớ ngại ngùng bước qua. Miễn sự thật không nhòa, miễn trong lòng thanh thản. Chuyển họa kia thành phúc, chuyện dữ sẽ quá lành, đời sẽ quá hư không. Bởi tin vào số phận,